tim tôi như trái mìn đời nổ khi gã tới gần em rồi gần em. Trong ánh mắt ngầm trao lời tình lửa, tôi đọc thấy long lanh dòng suối hẹn như lòng em rừng rỡ hoa tươi khi em rậm lường miếm môi cười. Ly rượu sóng trên môi cuốn phổi tôi teo tóp nghẹn, tôi biết là đã mất em, là đã mất em. Trong đời nụ cười em màn gió bao trùng khơi, gã ngồi xuống bên em trái đất nghiền vài đồ. Tôi như không còn có đó, như vật thừa em đã bỏ quên, như triệt lược ấy tương tư sông dài tóc mướt, như đôi giày cũ nằm rên rỉ nhớ chân mềm. Như đôi giày cũ nằm rên rỉ nhớ chân mềm. Cảm ơn quý vị vừa thưởng thức tuyệt phẩm Hóa Thạch, thơ của Hà Huyền Chi, nhạc của Từ Công Phục năm 1992. Hôm nay là ngày Chủ nhật 5 Tây tháng 7 năm 2020. COVID-19.